하나님, 오늘도 저희가 하나님을 알기 위해서 이 시간 함께 모였습니다. 그동안 성경을 통해서 하나님이 계신 것을 가르쳐 주셔서 감사합니다. 하나님의 말씀을 배우는 시간을 통해서 하나님이 계신 것과 성경이 사실인 것, 그리고 우리가 하나님 앞에 심판받을 수뿐이 없는 죄인이라는 것을 알게 되었습니다. 심판을 받고 지옥에 갈 수뿐이 없는 죄인들이 이제 하나님 앞에 나와서 이 시간 머리를 숙였습니다. 하나님, 우리를 불쌍히 여겨주시고 우리를 죄로부터 우리를 구원해 주시옵소서. 우리를 위해서 예비하시고 준비하신 그 영광스러운 하나님 나라를 갈 수 있도록 우리 죄를 깨끗하게 하나님 해결해 주시옵소서. 우리는 죄인 못해가 죄를 물마신같이 짓지만 죄를 하나도 없앨 수 없습니다. 오직 죄를 없애줄 수 있는 하나님만 바라봅니다. 하나님 도와주셔서 우리의 모든 죄를 깨끗하게 없애주시고 우리가 천국 갈 수 있는 믿음과 그 길을 가르쳐 주시옵소서. 한 사람도 그 길을 찾지 못하는 자가 없도록 하나님 은혜를 베풀어 주시옵소서. 마치는 시간까지 모든 것을 오직 전능하신 하나님의 은혜의 손길에 부탁하면서 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. 오늘은 이번 저희들이 계획했던 집회의 마지막 날입니다. 이건 가장 중요한 날입니다. 그동안에 아무리 말씀을 잘 이해하셨더라도 오늘 말씀을 이해하지 못하면 우리는 죄로부터 벗어날 수 있는 방법이 없습니다. 그래서 오늘 말씀을 잘 들으시고 모두가 다 죄를 없애고 하나님 나라를 갈 수 있는 길을 찾으셨으면 좋겠습니다. 하나님께서 사람을 만드신 것은, 이 세상에 태어나게 하신 것은 세상에서 몇십 년 살다가 죽으라고 우리를 만드신 것이 아닙니다. 만약 그것이 전부라면은 우리는 빨리 죽는 것이 행복이라고 얘기했습니다. 그것이 전부라면 우리가 아둥바둥 살아야 될 이유가 무엇입니까? 어차피 한 번 죽을 건데. 그리고 한 번 죽고서 아무것도 아니라면 내가 20살에 죽으나 100살 먹고 죽으나 100년 살다 죽으나 그것이 무슨 상관이 있습니까? 만약에 그것이 전부라면, 이 세상에 사는 게 전부라면 오히려 100살까지 살다 죽는 게 저주죠. 20살 때 죽으면은 80년 동안 수고와 슬픔과 눈물과 한숨과 근심 안 하고 빨리 죽으니까 얼마나 좋아요. 그런데 이 세상이 죽음은 끝이 아니라 또 다른 세계와 연결되어 있습니다. 엄마 뱃속이라는 세상에서 살다가 9달 살다가 없어졌지만 바로 이 세상과 바로 연결돼서 우리 살아있잖아요 지금. 그것처럼 이 세상을 살다가 이 세상에서 없어져도 또 다른 세상과 연결되어 있다는 겁니다. Điều đó cũng giống như việc là sau khi chúng ta sống ở trên thế gian này và sau khi cái thời gian này của chúng ta kết thúc thì vẫn còn một thời gian khác đang chờ đợi chúng ta. 그런데 죽음을 건너가면은 우리가 이 세상을 살다 세상을 떠나면은 두 나라가 있는데 하나는 하늘나라. 거기는 눈물도 아픔도 근심도 걱정도 한숨도 없는 정말 아름다운 행복한 나라가 있습니다. Và sau khi chúng ta chết đi thì sẽ có hai con đường chúng ta. Và con đường thứ nhất là nơi mà không có nước mắt, sự khổ
đau và lo lắng và nơi mà chỉ có những điều nhỏ nhẹ chúng ta. 그리고 또 한 나라는 불과 유황이 타는 불못이 기다리고 있습니다. Và còn một đất nước nữa, một con đường nữa, đó là một nơi chỉ có lửa và lửa ở trong một người lửa. 그래서 하나님께서는 이 세상에 우리를 태어나게 하시고 모두가 다 하나님의 나라를 갈 수 있도록 가기를 원하십니다. Và vì thế nên là mong muốn của Đức Chúa Trời là mong muốn rằng tất cả con người trên thế gian có thể lên được vương quốc của Đức Chúa Trời. 하나님이 사람을 만드신 목적은 우리를 그 나라로 데리고 가서 거기서 우리와 영원히 함께 영원히 살고 싶어 하시는 것이 하나님이 우리를 이 땅에 만드신 목적이었습니다. Và mục đích của Đức Chúa Trời làm nên chúng ta ở trên thế gian này để chúng ta sau này có thể lên được vương quốc của Đức Chúa Trời và sống đời đời với người trên đó. 그런데 사람은 그 길을 사람은 하나님의 말씀을 불순종해서 그 자격을 박탈당한 것을 자격을 잃어버렸습니다. Nhưng mà con người thì lại không vâng phục lời của Chúa và bỏ đi lời của Chúa. 그래서 모든 사람은 죄를 짓고 하나님은 천국에 오길 원하시는데 모든 사람은 전부 지옥을 가는 겁니다. 죄가 있어요. Vì thế là tất cả con người mắc phải tội lỗi, Chúa Đức Chúa Trời có muốn đưa tất cả mọi người lên với vương quốc của người nhưng mà không thể và tất cả. 그 죄 때문에 우리가 하나님 앞에 못 가는 거예요. Vì tội lỗi đó thì chúng ta không thể đến được với Đức Chúa Trời. 어제 우리가 죄가 뭐라는 걸 배웠습니다. Và ngày hôm qua chúng ta đã được học tội lỗi chính là gì? 그 죄 때문에 우리가 하나님의 심판이라는 것도 배웠습니다. Chúng ta đã được học rằng vì tội lỗi đó mà chúng ta phải chịu sự phán xét của Đức Chúa Trời. 우리 이사야 59장 1절 2절 한번 같이 읽겠습니다. Chúng ta vừa đọc sách Ê-sai. Này ta biết bêu ba chẳng phải gánh mà không cứu được, ta là những chẳng phải nặng mà không nghe được đâu. Nhưng chính vì sự tân ác của con người đã phân cách các ngươi với Đức Chúa Trời và tội lỗi của con người đã che khuất màu của ngươi. Đến nỗi ngoài không nghe các ngươi nữa. 사람은 누구나 다 하늘나라 가고 싶습니다. 천국 있다면 천국 다 가고 싶습니다. Và con người thì ai cũng muốn lên được vương quốc của Đức Chúa Trời như thế nào? 저 길을 지나가는 사람을 10사람을 붙들고 물어봅니다. 당신은 죽으면 천국과 지옥이 있다면 어디 가고 싶습니까? 물어봅니다. Và nếu như chúng ta đi ra ngoài đường và hỏi 10 người trên đường rằng nếu như có thiên đàng địa ngục thì bạn muốn đi về đâu? 10명에게 물어봐도 100명에게 물어봐도 1000명에게 물어봐도 이 세상 모든 사람에게 물어봐도 사람들은 전부 다 천국 가고 싶습니다. Cứ hỏi 10 người, 100 người hay 1000 người hay tất cả mọi người trên thế gian này rằng bạn muốn đi về đâu thì ai cũng trả lời rằng sẽ trở về thiên đàng. 나는 지옥 있으면 지옥 가고 싶습니다. 그런 사람이 어디 있어요? Và không có ai nói rằng nếu mà có địa ngục thì tôi muốn về địa ngục. 자, 그런데 문제는 천국을 가고 싶은데 Và vấn đề ở đây là muốn 못 các bạn 간다는 lên thiên 겁니다. đàng nhưng mà không thể lên được. 하나님 앞에 못 가요. 바로 하나님은 천국에 계신 분입니다. Và Đức Chúa Trời là đấng ở trên thiên đàng. 자, 여기 우리가 읽어봤는데 사람은 하나님과 사람, 나입니다. 나. 하나님, 우리 사람은 하나님 앞에 가고 싶은데 가운데 뭐가 있어요? 못 가요, 이게. 이게 바로 죄입니다, 죄. Và còn con người thì muốn đến gần với Đức Chúa Trời nhưng mà không thể lên được với Đức Chúa Trời bởi vì tội lỗi cho ngăn cách con người với Đức Chúa Trời. 하나님 앞에 가고 싶은데 이 죄 때문에 하나님 앞에 못 가는 Con 거예요. người thì muốn lên với Đức Chúa Trời nhưng vì tội lỗi ngăn cách nên không thể lên được. 그래서 이 죄를 해결해야 됩니다, 죄. Vì thế nên là phải giải quyết cái tội lỗi đó. 죄가 없어야지 가요. Phải giải quyết tội lỗi đó. 그런데 세상 모든 사람은 전부 다 죄가 있잖아요. Nhưng mà tất cả con người trên thế gian thì đều mắc phải tội lỗi. 그런데 죄를 없애야 되는데 사람은 죄를 없앨 수 있는 방법이 없습니다. Và con người thì không có phương pháp để xóa bỏ tội lỗi của mình. 자, 그래서 오늘은 죄를 없애는 방법을 알려드릴 겁니다. 그것은 구원이라고 합니다. Vì thế nên ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn phương pháp để có thể 어떻게 xóa 하면 bỏ 죄가 tội lỗi 없어집니까? chúng ta sự cứu rỗi. Làm thế nào để chúng ta xóa bỏ tội lỗi của chúng ta? 이 죄가 없어질 수 있는 사람의 죄가 없어질 수 있는 조건이 있습니다. 조건. Và chúng ta có phương pháp để xóa bỏ tội lỗi của chúng ta. 첫째, 죄가 없어지려면 하나님이 계신 걸 먼저 알아야 됩니다. Cái phương pháp đó là đầu tiên là chúng ta phải biết đến Đức Chúa Trời. 하나님이 계신 거 아세요? Các bạn có biết Đức Chúa Trời không ạ? 그래서 우리 성경을 배웠잖아요. Và chúng ta đang học Kinh Thánh này. 성경을 배워보니까 하나님이 계신 걸 알았습니다. Và thông qua Kinh Thánh chúng ta phải biết 그래서 성경을 배운 거예요. 그래서 하나님이 계신 걸 알아야 되기 때문에. Vì thế nên chúng ta vào Kinh Thánh và biết đến Đức Chúa Trời. 두 번째는 Và điều thứ hai, 나는 하나님 앞에 내가 죄 때문에 지옥 가는 걸 알기는 알아도 나는 그것을 알기는 알아도 아무것도 할 수 없다는 것을 알아야 됩니다. và chúng ta phải biết rằng thông qua Kinh Thánh chúng ta phải biết rằng tất cả chúng ta đều có tội lỗi. 여러분도 죄가 있잖아요. Các bạn đều có tội lỗi. 그런데 그 죄를 어떻게 없앱니까? Và vậy làm sao để có thể 없앨 các 수 bạn có 있는 thể 방법이 없어요. xóa bỏ 나한테는 죄를 tội 없앨 lỗi 수 của 있는 các bạn? 방법이 없는 거예요. Với bản thân các bạn không có phương pháp để xóa bỏ tội lỗi của mình. 여러분들 마음속에 하나님이 계시고 나는 죄인이고 지옥 가야 하고 심판받아야 되는데 나는 그 죄를 없앨 수 있는 방법이 없다. Bên trong tấm lòng các bạn vẫn nhận ra rằng là mình có tội lỗi và mình phải
trở về địa ngục và nhận sự phán xét, nhưng mà không có phương pháp gì để xóa bỏ tội lỗi đó. 그런 마음을 가진 사람이 바로 구원받을 수 있는 자격이 있는 사람입니다. Và những người mang cái tấm lòng như vậy thì có thể nhận được sự cứu rỗi. 그래서 오늘 어떻게 하면 죄를 없앨 수 있나 저는 한번 잘 Và hôm 보겠습니다. nay chúng ta cùng xem là làm sao để 우리는 xóa 죄를 bỏ 없앨 tội 수 lỗi của 없지만 chúng ta. 하나님은 우리 죄를 없애줄 수 있습니다. Chúng ta thì không thể xóa bỏ tội lỗi của chúng ta, nhưng Đức Chúa Trời thì có thể làm được. 자, 먼저 구원이라는 말은 뭐냐? 죄를 없애는 것이 바로 구원이라는 뜻입니다. Và sự xóa bỏ tội lỗi đây là gì? Là sự nhận. 자, 누가복음 1장 77절 한번 읽겠습니다. 같이. Chúng ta phải nói sách Luca để dân Ngài nhìn sự tha tội mà biết sự cứu rỗi. 자, 죄 사함, 죄를 없애는 것입니다. 죄를 없애는 것이 바로 구원입니다. Và sự xóa bỏ tội lỗi chúng ta đó là sự cứu rỗi. 이 죄를 없애는 거예요. Chúng ta phải xóa bỏ tội lỗi. 어떻게 죄를 Và 없앨까? làm sao chúng ta xóa bỏ tội lỗi đó? 여러분 죄 없애는 방법을 모르시죠? Các bạn thì đều không biết cái phương pháp để xóa bỏ tội lỗi chúng ta đúng không ạ? 그래서 하나님께서 성경에 죄를 없애는 방법을 써놨습니다. Vì thế là trong sách Kinh Thánh Đức Trời đã ghi chép phương pháp để xóa bỏ tội lỗi. 이렇게 하면 죄가 없어진다. Ghi chép như thế này, như thế này. 하나님이 우리에게 죄 없애는 방법을 가르쳐 주셨고 그대로 하면 됩니다. Và những phương pháp mà Đức Trời ghi chép trong Kinh Thánh chúng ta chỉ cần làm theo như vậy chúng ta có thể xóa bỏ tội lỗi. 우리가 없애는 게 아니라 하나님이 없애주는 사실을 우리가 아는 겁니다. 아, 저렇게 해서 저렇게 죄를 없애는 거구나. 그걸 우리가 아는 겁니다. Và chúng ta biết được cái phương pháp của Đức Trời ban cho chúng ta. 자, 죄 사함, 죄를 없애는 것이 구원입니다. Rằng tha tội, xóa bỏ tội lỗi chính là sự cứu rỗi. 자, 구원이라는 것은 도저히 내 힘으로는 빠져나올 수 없는 물에 빠졌습니다. 물. Việc xóa bỏ tội lỗi ở đây là gì? 물에 빠져서 살려주세요. Ví dụ như có một người mà bị chết đuối ở dưới nước và kêu cứu rằng xin hãy cứu tôi. 마른 수건을 한번 살려주세요. 이게 지금 이 물은 죄입니다. 물은 죄라는 Ví dụ như 바다예요. có ai chết đuối ở dưới nước và kêu cứu 여기에 빠져서 내가 지금 허우적허우적하고 있어요. thì nước ở đây chính là tội lỗi. 근데 이 사람은 수영을 못해요. Cái người mà bị 도저히 죄에서 빠져나올 수가 없어요. không biết bơi ở đây tức là cái người mà có tội lỗi thì không có phương pháp để có thể cứu vớt của bản thân. 여러분들 만약에 이렇게 물에 빠져서 지금 꼬록꼬록 죽어간다면 이 사람이 뭐라고 소리칠까요? 뭐라고 Và 소리칠까요? nếu như cái người này bị rơi xuống nước mà người đó không biết bơi thì người đó sẽ kêu điều gì ạ? 여러분들이 물에 빠져서 지금 허우적거리고 죽어간다면 여러분 뭐라고 소리치겠어요? Và trước cái chết gần đến với cái chết khi các bạn bị chết đuối như vậy thì các bạn 뭐라고 sẽ 소리칠래요? các bạn sẽ kêu điều gì ạ? 살려주세요. 예. 우리 베트남 자매님이 살려주세요. 네, 살려주세요. 맞습니다. 살려주세요. 살려주세요. Xin hãy cứu tôi. 여러분 이 사람이 외칠 수 있는 것은 살려주세요. Help me. Tại sao người đó phải kêu cứu như vậy? 누구한테 얘기할까요? 누구한테 Người đó 살려달라고 nói với ai? 할까요? Người đó nói với ai? 살려줄 수 있는 사람을 기다리는 거예요. 살려줄 수 있는 사람. 자기 힘으로 안 되니까. Người đó chờ đợi người đến cứu vớt mình. 그때 누가 배를 타고 왔습니다. Và khi đó có một người đi tàu đến á. 배를 타고 왔어요. Người đó đi tàu, có một người đi tàu 그럼 đến. 이 사람이 구해주면 살고 이 사람이 안 구해주면 죽습니다. Và nếu như người đi tàu mà cứu vớt người này thì người 살려주세요. 살려주세요. 이 사람이 가서 이 사람을 끄집어서 이 배에 같이 태웠습니다. Và nếu như khi mà thấy được tiếng kêu đó thì người trên tàu sẽ cứu người đó lên, người đó sẽ sống. 이렇게 해서 사는 걸 구원이라고 그래요. Và sự sống đó chính là sự cứu rỗi. 자기 힘으로 빠져나오는 것이 아니라 누구 다른 사람이 구해주는 거예요. Không phải là do chính bản thân của mình thoát khỏi sự chết đó mà là người khác đến cứu mình. 성경에서 이야기하는 구원이라고 하는 것은 바로 누군가가 그 사람 죽을 수뿐이 없는 자리에서 그 사람을 끄집어서 구해주는 겁니다. Và trong Kinh Thánh có ghi chép rằng sự cứu rỗi đây là gì? Không phải chính bản thân của mình cứu vớt mình mà là người khác đến cứu vớt mình. 우리는 죄가 있어서 지옥 간다고 그랬죠? Chúng ta có tội lỗi chúng ta phải chịu trách 그러면 nhiệm, đúng không ạ? 죄를 없애야 되는데 우리는 죄를 없앨 수 없어요. Và để không phải trở về địa ngục thì chúng ta phải 죄가 없어야 돼요. 죄가. nhưng mà chúng ta không có phương pháp để làm điều đó. 그러면 누군가가 죄를 대신 없애주면 돼요. Vậy thì chỉ cần có ai 우리는 đó 못 없으니까. có ai đó gánh vác tội lỗi chúng ta là chúng ta có thể xóa bỏ nó, 그렇죠? đúng không ạ? 그래서 성경에서 바로 이 죄를 없애는 방법, 누가 죄를 없애줄 것인가? Và trong Kinh Thánh có ghi chép là phương pháp để chúng ta xóa bỏ tội lỗi chúng ta là nhờ ai 하나님께서 đó. 죄 없애는 방법을 가르쳐 주셨습니다. Và Đức Trời 자, có 죄를 없애려면 어떻게 해야 되느냐? và không để còn tội lỗi chúng ta. 죄를 없애는 방법은 죽어야 됩니다. Và phương pháp đó là phải chết. 자, 한번 읽겠습니다. Ở đây chúng ta cùng đọc ạ. Vì tiền công của tội lỗi là sự chết, nhưng sự
ban cho của Đức Chúa Trời là sự sống đời đời trong đấng Christ giêsu Chúa chúng ta. 죄의 싹은 사망이요 됐습니다. Tội lỗi chỉ là sự chết. 여러분 죄의 대가, 죄를 없애려면은 죽어야 돼요. 죽어야 돼요. Và để các bạn trả giá cho tội lỗi của các bạn thì các bạn 다른 phải 방법이 chết. 없어요. 이건 하나님께서 정했어요. Không có phương pháp nào khác ngoài sự chết. Đức Chúa Trời đã ghi chép như vậy. 죄는 다른 방법으로서 없앨 수 없습니다. Không có phương pháp nào khác. 기도한다고 없어지지 않습니다. Không phải là phương pháp cầu nguyện. 돈 갖다 바친다고 Không 없어지지 phải là trả bằng 않습니다. tiền. 땀 흘리고 가서 봉사하고 착한 일 하고 Không 선한 phải 일 là 한다고 những 없어지지 việc 않습니다. không phải là những 죄는 죽어야 됩니다. và tội lỗi ở đây 왜 sẽ 하나님이 정했습니다. Đức Chúa 다른 Trời đã 방법이 ghi chép như vậy. 없어요. Không có phương pháp nào khác. 우리 여러분들은 다 죄를 지셨죠? Tất cả các bạn đều 그럼 여러분들이 다 죽어야 되는 거예요. vậy thì các bạn đều phải chết. 근데 성경에서 얘기하는 죽음은 뭘 죽음이라고 하느냐? Và trong kinh thánh sự chết nói sự chết ở đây là gì? 온 몸에 있는 피를 다 쏟아버려야만 죽었다라고 하나님께서 인정해 주시는 겁니다. Và sự chết ở đây là chúng ta phải đổ huyết. 레위기 17장입니다. Chúng ta phải đọc sách 또 한번 Lê-vi. 읽어보시죠. Chúng ta phải đọc ạ. Vì sinh mạng của các thịt ở trong huyết và ta đã ban phước cho các con dạy trên bàn thờ để lễ chuộc tội linh hồn các con vì chính huyết để sinh mạng nhưng muốn chuộc tội người. 예. 육체의 생명은 피에 있다 Ở 그랬습니다. đây là rằng vì sinh mạng của các thịt ở trong huyết 여러분들 피가 없으면 죽습니다. và nếu chúng ta không có máu chúng ta không thể sống được. 이 생명은 피에 있습니다. Và sự sống ở đây chính là máu. 그래서 온 몸에 있는 피를 다 쏟으면 죽습니다. Và đây nói rằng khi mà chúng ta đổ hết huyết để cho chúng ta sẽ chết. 자, 그래서 우리는 전부 피를 흘리고 죽어야 됩니다. Và tất cả nếu mà như vậy thì tất cả chúng ta phải đổ huyết để chết. 그런데 사람이 죽으면 이제 우리가 전부 죄 때문에 죽으면은 우리가 전부 다 죽으면은 누가 가장 마음 아플까요? Và nếu như tất cả con người trên thế gian này phải chết đi thì ai là người đau lòng nhất? 하나님이 가장 마음 아프신 거예요. Là Đức Chúa Trời. 생각해 보세요. 하나님은 사람을 사랑합니다. Các bạn cũng thử suy nghĩ mà xem, Đức Chúa Trời là đấng yêu thương con người. 그런데 그 사람이 죄 때문에 다 죽어버리면은 Nhưng mà con người bị tội lỗi và tất cả đều phải chết. 죄는 믿지만 죄는 싫어하지만 하나님은 죄인을 사랑하십니다. Dù con người có ghét sự chết nhưng mà vẫn phải chết và Đức Chúa Trời là đấng yêu thương con người. 그래서 죄는 있지만은 우리 사람이 죽는 것을 하나님은 싫어하세요. 하나님은 우리를 사랑하시기 때문에. Và chúng ta vì có tội lỗi nên phải trở về sự chết nhưng Đức Chúa Trời thì không muốn chúng ta chịu chết. 그래서 하나님이 사람을 살리기 위해서 Và vì thế nên Đức Chúa Trời muốn cứu vớt con người. 죽기는 죽는데 사람 대신 죄 없는 피, 다른 피를 흘려도 좋다라는 법을 하나 만들었습니다. Và Đức Chúa Trời đã làm lên một phương pháp khác, đó là lấy máu của người khác, lấy máu khác để có thể thay thế cho tội lỗi của chúng ta. 죽긴 죽어야 돼요. 피를 흘리고 죽어야 됩니다. Vì ở đây là rằng sự chết thì phải đổ huyết. 그런데 하나님은 사람을 사랑해서 죽긴 죽어야 하나님이 법을 만들었으니까 죽긴 죽는데 대신 사람 대신 죄 없는 어떤 피를 대신 흘려도 좋다. 그런 법을 만들었다는 Và Đức 거예요. Chúa Trời làm nên một phương pháp để con người có thể xóa bỏ tội lỗi của con người, đó chính là lấy một máu nào đó để có thể lấy huyết đó để thay thế cho tội lỗi của con người. 그래서 하나님이 이런 법을 만들었습니다. Đức Chúa Trời đã làm nên phương pháp đó. 레위기 4장에 있는 말씀인데 쭉 한번 읽겠습니다. Chúng ta vào đọc trong sách Lê-vi ký ạ. 네. Khi một cấp lãnh đạo vô ý phạm một trong các điều răn của Đức Giê-hô-va là Đức Chúa Trời mình làm điều người khác làm nên đã phạm tội, nếu người ấy nhận biết tội mình đã phạm thì phải đem đến một con dê đực không tì vết để làm lễ vật. Người ấy sẽ đặt tay trên đầu con dê đực đó rồi giết nó trước mặt Đức Giê-hô-va. Tại nơi giết các con vật làm tế lễ thiêu, đó là tế lễ chuộc tội. 자, 한 번 더 읽겠습니다. Chúng ta đọc một lần nữa. Nếu một thường dân vô ý phạm một trong các điều răn của Đức Giê-hô-va làm điều khác làm nên đã phạm tội, nhưng khi người ấy nhận biết tội mình đã phạm thì phải đem đến một con dê cái không tì vết để làm tế lễ chuộc tội mình đã phạm. Người sẽ đặt tay trên đầu khởi sinh tế chuộc tội rồi giết nó tại nơi giết các con vật làm tế lễ thiêu. 자, 좀 어렵죠? 무슨 말인지 잘 못 알아듣겠죠? Và ở đây thì hơi khó nên là các bạn cũng không hiểu được những lời trong 네, 성경을 혼자 읽으면 혼자 배우고 무슨 말인지 잘 모릅니다. và nếu như chúng ta học kinh thánh một mình thì chúng ta không thể hiểu được 그러나 kinh thánh 설명을 là 들으면 쉽습니다. nhưng mà có người khác giải thích chúng ta 그래서 제가 dễ hiểu. 설명해 드리는 거예요. Vì thế nên bây giờ tôi giải thích cho các bạn. 자, 이런 겁니다. 잘 보세요. Chúng ta cùng nhìn đây. 이 컵은 어떤 사람입니다. Và cái cốc này, ví dụ cái cốc này là một ai đó. 이 컵은 어떤 사람입니다. Cái cốc này là một ai 이 đó. 사람 지금 죄가 안 보이죠? Các bạn bây giờ có nhìn thấy tội lỗi của người 속에는 này 죄가 가득합니다. nhưng mà bên trong
trong người này có đầy tội lỗi. 그러면 이 사람이 죄를 없애기 위해서는 피 흘려 죽어야 되는 거예요. 죽어야 돼. 피를 흘리고 죽어야 돼요. Vì thế nên là người này có tội 피를 lỗi. 다 쏟고 죽어야 됩니다. Người này có tội lỗi nên phải đổ huyết để chết. 근데 하나님은 이 죄는 미워하는데 이 안에 있는 사람 죄는 미워하지만 하나님은 사람을 사랑하시거든요. Vì con 이 사람을 살리고 싶은 거예요. nhưng mà Đức Chúa Trời lại yêu thương con người nên muốn cứu vớt người này khỏi tội lỗi. 죄만 없애주고 싶은 거예요. 죄만. Chỉ cần không còn tội lỗi thì người đó có thể sống. 그래서 하나님께서 뭐라고 그랬냐면은 이 사람이 죽으면 불쌍하니까 야, 너 죄 없는 피를 대신 준비해라. 너 대신 피를 흘려야 되니까 너 대신 피를 갖고 있는데 죄가 없는 피여야 됩니다. 죄 없는 피를 하나 Vì 준비해라. Đức Chúa Trời yêu thương con người, không muốn con người phải chết nên là nói với người đó rằng hãy lấy một cái huyết nào đó để thay thế sự tội lỗi của người. 이 세상에 죄 없는 피는 짐승뿐이 없습니다. Và lấy huyết thay thế cho người đó. 여러분 여기 보세요. 여기를. 자, huyết của 이것은 động vật, máu của con động vật. 양이나 염소 같은 짐승입니다. Ví dụ như đây cái cốc này chính là con động vật, là con chiên, 짐승입니다. là động vật đấy. 짐승은 지금 죄가 있든가요, 없든가요? 죄. Vốn lẽ thì con động vật này nó có tội lỗi hay không ạ? 짐승은 죄가 없죠? Động vật 피가 không có tội lỗi 없잖아요. đúng không ạ? 피는 있을까요, 없을까요? 피. Nó có máu không ạ? 피 있죠? Động vật có 자, máu không ạ? 그러니까 피는 있는데 피가 있는데 죄가 없는 피예요. Nhưng 짐승입니다. động vật là cái loài mà có máu nhưng không có tội 그래서 이 lỗi. 사람 보고 그런 거예요. 너 짐승을 한 마리 끌고 와라. Và người này bắt một con động vật đến, 끌고 옵니다. 이렇게. bắt một con động vật đến. 그럼 하나님이 이제 제사장이라는 사람이 이 사람한테 그러는 거예요. 너 당신 왜 왔습니까? 난 죄를 졌습니다. 이렇게 얘기합니다. Và con người đi đến chỗ thầy tế lễ và nói rằng 그러면은 하나님 이 사람이 죄가 있어서 죽어야 되는데 피 흘리고 죽어야 되는데 하나님이 죄 없는 다른 피를 흘려도 된다고 해서 여기 죄 없는 피 하나를 준비했습니다. người đó đi đến thầy tế lễ để 합니다. nói với Đức Chúa Trời rằng Đức Chúa Trời nói rằng nếu như lấy huyết của một con động vật khác thay thế tội lỗi cho mình thì người đó có thể xóa bỏ tội lỗi. 그러면 어떻게 하느냐면은 이 사람의 죄를 이 짐승이 대신 뒤집어 씁니다. 이렇게. Và tội lỗi của người này sẽ được con động vật đó thay thế. 아름답게 먹는데 기가 막히게 마셨네. 이게 많은 것 같아서 내가 한 모금 마셨는데. 자, 이 사람의 죄를 짐승에게 이렇게 뒤집어 씌웁니다. Và tất cả tội lỗi của người này đều đổ sang cho con động vật đó và bây giờ người này không còn tội lỗi. 이 사람이 이제 죄가 어디로 갔어요? Và tội lỗi của người này bây giờ đi đâu ạ? 짐승에게 넘어갔죠. Đi vào con động vật. 그리고 나서 이 짐승을 죽이는 겁니다. Và sau khi tội lỗi đã được đổ sang cho con động vật đó thì con động vật đó phải chết. 짐승의 목을 따고 배를 가르고 Con động vật đó phải bị cắt cổ, bị 다리까지 mổ 다 찢어서 온몸에 있는 피를 다 쏟습니다. và phải bị đâm để đổ huyết. 그렇게 하라는 거예요. Phải làm như vậy. 그러면 네 죄 내가 없애주는 방법을 하나님께서 그렇게 정한 거예요. Và Đức Chúa Trời đã ghi ra phương pháp để con người có thể xóa bỏ tội lỗi của mình. 자, 이렇게 하면 하나님의 약속이 틀리지 않습니다. 죄가 있으면 피를 흘려야 됩니다. Và Đức Trời hứa rằng nếu như có người khác 죽어야 됩니다. 죽었잖아요. thì nếu như con động vật đó chết 대신 죽는 거예요. đó 대신 không còn tội 죽는 lỗi. 거. Đó chính là sự thay thế. 그래서 이제 그런 법을 하나님께서 만들어 주신 거예요. 우리 사람을 위해서. Đức Trời làm ra phương pháp đó để vì con người. 그런데 하나님은 이 법을 이 성경 전체에다가 시작부터 마지막까지 전 세계 모든 사람에게 똑같이 적용했습니다. 똑같이. Đây là phương pháp từ thời cựu ước cho đến thời tân ước, từ đầu thế kỷ cho đến cuối thế kỷ chúng ta. 어떤 사람은 적용 안 하고 어떤 사람은 적용하고 어떤 사람은 적용 안 하고 그런 게 아니라 시작부터 마지막까지 이 세상 모든 사람에게 똑같은 법을 적용해 không phải người 줬습니다. này phương pháp khác, người khác phương pháp khác mà là tất cả con người trên thế gian đều có phương pháp như vậy. 자, 사람은 죄를 졌잖아요. Con người không phải tội 하나님께서 lỗi. 선악과를 먹지 말라고 했는데 사람이 먹었죠. Đức Chúa Trời nói với con người rằng không được ăn cây được biết điều thiện và đồ ăn, nhưng 자, con người đã 한번 ăn. 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ở đây. 네. Khi người như thì trái cây đó đồ ăn ngon lại đẹp mắt và quý, làm cho mình khôn ngoan thì hái và ăn, rồi trao cho chồng đang đứng bên cạnh. Chồng cũng ăn nữa, bấy giờ mắt cả hai người đều mở ra và nhận biết mình trần truồng. Họ kết lá cây vả làm cố che thân. 자, 하나님께서 첫사람 아담, 어제 그 아담이라는 사람이 죄를 지은 것을 우리가 Và 배웠습니다. ngày hôm qua chúng ta được học rằng Adam là người đầu tiên mắc phải tội lỗi. 아담이 죄는 불순종이었습니다. Adam là người không vâng phục lời của Chúa. 불순종이 죄였습니다. Và vì không vâng phục lời của Chúa nên mắc phải tội lỗi. 그래서 아담은 하나님 말씀을 불순종해서 죄를 졌죠. Và Adam vì không vâng phục lời của Chúa nên mắc phải tội lỗi, đúng không ạ? 이 죄라는 것을 짓게 되면은 첫째,
부끄러움을 느낍니다. 부끄러움. Và sau cái tội lỗi đó thì tội lỗi đầu tiên ở đây chính là xấu hổ. Sự xấu hổ. 죄를 짓게 되면 사람은 부끄러워합니다. Vì mắc phải tội lỗi nên con người xấu hổ. 여러분들 가끔 TV 보면 나쁜 죄 진 사람들을 경찰이 잡아가면 막 이렇게 모자 막 이런 걸로 막 Khi các bạn xem Cái TV mà những người I렇게 못 갑니다. và những người phạm tội bị cảnh sát bắt thì đều phải đeo khẩu trang rồi đeo kính, đeo mũ che mọi thứ đúng không ạ? Bởi vì xấu hổ. 죄를 지면 부끄럽습니다. Khi mà chúng ta mắc phải tội lỗi chúng ta xấu hổ. 아들이 아버지한테 큰 죄를 지면 고개를 못 듭니다. Và khi mà con cái mà mắc phải tội lỗi về lớn với bố thì không thể nào 그럼 아버지가 그러죠. 너 아빠 좀 봐봐. 고개 들어 아빠 좀 봐. 그러면은요. Khi mà bố nói rằng con hãy nhìn bố một chút nhưng mà không dám nhìn, không dám ngẩng mặt 부끄러워합니다. vì xấu hổ. 사람만 부끄러워합니다. 사람만 부끄러워합니다. Và chỉ có con người mới biết xấu hổ. 사람만 옷을 입고 삽니다. Chỉ con người mặc quần áo để sống. 여러분들 옷 입고 사는 존재가 사람 말고 누가 있어요? Và ở trên thế gian này chỉ có con người 개가 mặc 옷 quần áo để sống. 입는가요? 개? Con chó nó có mặc quần 돼지가 áo 옷 không ạ? 입어요? Con 소가 옷 입어요? lợn hay là con bò nó mặc quần áo không? 옷 안 입죠? Không mặc quần áo không ạ? 사람은 옷을 입어야 Chỉ 삽니다. có con người mặc quần áo. 사람은 옷을 안 입으면 부끄러워서 못 삽니다. Bởi vì nếu mà không mặc quần áo thì con người sẽ xấu hổ và không thể sống được. 사람은 부끄러움을 아는 존재. 왜 그러죠? Con người 죄- tồn tại xấu hổ 사람만 죄를 짓기 bởi vì 때문에. có tội lỗi. 그래서 아담은 죄를 짓기 전에는 하나님 앞에 나가서 하나님 저 왔습니다. 아담이 죄를 짓기 전에 벌거벗고 다녔어요. 옷 안 입었습니다. Và sau khi mắc tội lỗi thì Adam không còn mặc quần áo nữa phải đi đến gặp Đức Chúa Trời. 그런데 죄를 짓자마자 아담은 부끄러움을 아는 거예요. 왜? 죄가 들어왔기 때문에. Nhưng mà sau khi mắc phải tội lỗi thì Adam xấu hổ. 그래서 아담은 나뭇잎을 따갖고서 나뭇잎을 따서 얼른 자기 치마 옷을 vì xấu 부끄러움을 hổ 가졌습니다. vì xấu hổ nên Adam đi lấy cây lá và để quấn vào người. 그런데 그 아담이 한 그 만든 옷 갖고서는 하나님 앞에 못 갑니다. Nhưng mà dù có mặc quần áo của cây lá thì không thể đi đến với Đức Chúa Trời. 아담이 옷을 만들어 입었습니다. Dù Adam có làm 자, 자기 볼 때는 부끄러움을 가졌죠. vì xấu hổ nên Adam mới làm quần 근데 áo 하나님이 cây 나타나셨습니다. lá để đến gặp Đức Chúa Trời. 하나님이 나타나셔서 아담아, 네가 어디 있느냐? 이렇게 물어봤습니다. 하나님이 아담을 불렀습니다. Và khi đó thì Đức Chúa Trời đã gọi Adam, Adam à con ở đâu? 그러면 아담이 옷을 입었으니까 네 하나님 저 여기 있습니다. 이렇게 못 나갔습니다. Nhưng mà Adam vì không mặc quần áo nên là không dám chạy đến Đức Chúa Trời là con ở đây. 하나님이 아담을 부르니까 아담이 숨었습니다. 나무 위에. Khi mà Đức Chúa Trời gọi Adam thì Adam chạy trốn 그리고 이렇게 말했습니다. và nói như thế này: 내가 벗었으므로 두려워하여 숨었나이다. vì con cởi hết quần áo vì con trần truồng nên không dám nhìn. 아담이 왜 벗었습니까? Tại sao 어떻게 Adam bị 봤는데? trần truồng? 이 옷을 갖고서는 하나님 앞에 못 갑니다. Dù tại sao Adam bị xấu hổ kể cả khi mặc quần áo của cây lá. 그리고 죄를 짓게 되면은 누군가에게 두려운 마음이 생깁니다. 두려움. Và khi mà chúng ta mắc phải tội lỗi chúng ta sẽ sợ ai đó. 그래서 사람은 죽음을 두려워하는 거예요. Vì thế nên con người sợ cái chết. 사람이 죽음을 두려워하는 이유는 바로 죄 때문에 그렇습니다. 죄가 있으면 Lý do mà 두렵습니다. con người sợ cái chết đó chính là tội lỗi. 심판이 무섭습니다. Sợ sự phán xét. 자, 어쨌든 아담은 자기가 만든 옷으로는 하나님 앞에 못 나갔습니다. Dù Adam có làm quần áo bằng cây lá nhưng mà không thể đến gặp. 그래서 이 옷 갖고서는 하나님 앞에 못 가기 때문에 Vì mặc quần áo cây lá 하나님은 하나님이 아담의 옷을 다른 옷을 만들어 줬습니다. Vì thế này Đức Chúa Trời đã làm nên bộ quần áo khác cho Adam. 여러분 하나님이 아담의 옷을 만들어 줬어요. Đức Chúa Trời đã làm quần áo khác cho Adam. 옷을 만들어 줬다는 것은 그 부끄러움을 가리워 줬다는 거예요. 하나님이 가려 준 겁니다. Ở đây nói rằng làm quần áo khác cho Adam chính là để che giấu sự xấu hổ cho Adam. 자, 여기 성경 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Giê-hô-va Đức Chúa Trời lấy ra thú kết thành chiếc áo dài cho vợ chồng Adam rồi mặc vào cho họ. 하나님이 아담을 위해서 가죽옷을 지어 입혔습니다. 가죽옷. Ở đây nói rằng là Đức Chúa Trời vì Adam nên là lấy quần áo, lấy ra thú để kết thành quần áo cho vợ chồng Adam. 아담은 자기 스스로 나뭇잎으로 옷을 해 입었지만 그거 가지고 안 돼서 하나님은 가죽옷을 만들어서 아담에게 입혀줬습니다. Vì Adam dù có làm quần áo cho mình bằng cây lá nhưng mà vẫn không thể ra mình. 여러분 이 Đức 가죽옷이라는 Chúa Trời 것은 đã làm quần áo bằng da thú cho Adam. 이 가죽옷은 어떻게 생길까요? Vậy thì quần áo từ da thú là làm gì đâu? 가죽은 짐승이 죽어야 됩니다. Nếu mà làm quần áo là làm từ da thú thì con động vật đó phải chết.
한 마리 짐승이 죽어서 그리고 가죽을 벗겨서 그것으로 아담의 옷을 만들어 준 겁니다. một con động vật đó phải chết và sau đó thì lấy da của nó thì mới làm quần áo cho Adam. 그 가죽을 만들기 위해서 짐승이 죽고 온몸에 있는 피를 다 쏟았을 겁니다. Và để lấy được cái da đó thì con động vật đó phải chết và đổ bao nhiêu huyết. 하나님은 그래서 첫사람 아담부터 사람의 죄를 가리기 위해서는 한 마리 짐승이 대신 피를 흘리고 죽는 그 법을 적용한 겁니다. Và Đức Trời đã làm nên một quy luật, một phương pháp rằng là người đầu tiên ở trên thế gian đó là Adam mắc phải tội lỗi và nhờ vào Adam xóa bỏ tội lỗi của mình nhờ huyết của con động vật. 네, 출애굽기 12장입니다. Đây là sách xuất 자, 여기 또 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Hãy bắt cho bầy chiên hoặc cho bầy dê của các con, một trên con đực hay là dê con đực 1 năm tuổi không bị huyết, giữ đó cho đến ngày 14 tháng 7. Đó là ngày của chúng Israel sẽ giết con vật nào lúc chiều tối. Họ sẽ lấy máu bôi lên hai thanh dọc và thanh nang ra cửa của nhà và ăn con thịt chiên đó. 자, 이 내용은 이스라엘 민족이 애굽이라는 나라에 노예 생활을 했습니다. 노예. Ở đây nói rằng là quy luật dành cho dân sự Israel. 자, 애굽이라는 나라에 노예 생활을 했는데 애굽입니다. 애굽. 오늘날의 이집트라는 나라입니다. 애굽. 이집트 알죠? 네. 이집트라는 나라입니다. Dân sự Ai Cập. 그런데 이 이스라엘 민족이 이제 이 노예 생활을 하다가 하나님께서 모세라는 사람을 보내서 이 민족을 지금 탈출시킵니다. 나오게 합니다. Và Môi-se chính là vốn là dân sự của Israel nhưng mà sống ở Ai Cập và sau này đi ra khỏi Ai Cập. 그런데 애굽의 왕이 이 민족을 안 놓아줍니다. 못 나가! 나가지 마! Nhưng mà giờ vua của Ai Cập thì không muốn cho dân sự Israel đi ra ngoài và nói rằng không được ra ngoài. 그러니까 하나님이 이 애굽에 재앙을 내렸습니다. 재앙, 심판을 했습니다. Vì thế nên là Đức Trời đã có một bài phán xét cho dân Ai Cập. 첫 번째에서 10가지 심판을 하는데 이 10번째 심판의 심판입니다, 지금. Có từ 1 đến 10 sự phán xét cho dân Ai Cập nhưng mà có trong đó ở đây nói rằng về sự phán xét thứ 10. 이 10번째 심판은 무슨 심판이냐면 이 애굽에 있는 모든 집에 첫 장자, 제일 먼저 태어난 첫 아들이 전부 다 아들이 죽는 재앙입니다. Và 심판입니다. sự phán xét với dân sự Ai Cập thứ 10 ở đây đó là gì ạ? Đó là tất cả con cái của dân sự Ai Cập, con trưởng trong gia đình đều được chết. 어느 집이든지 집안마다 첫 아들이 있을 겁니다. Tất cả con cái trong gia đình nếu mà là con 그 아들은 다 trưởng, 죽어요. con trưởng thì đều được chết. 그런 지금 하나님이 심판한다고 그러셨습니다. Và Đức Trời sẽ phán xét. 근데 여기 이스라엘 민족도 살잖아요. Nhưng mà dân sự Israel vẫn sống. 그래서 하나님은 이스라엘 민족들에게 뭐라고 그랬냐면 Và dân sự Israel vẫn đang sống ở đó. Và Đức Trời nói với dân sự Israel như thế nào? 이 재앙을 피하는 방법을 내가 가르쳐 주마 그랬습니다. Ta sẽ cho các con phương pháp để có thể tránh khỏi lễ vượt qua này. 그게 뭐냐면은 지금 이 내용입니다. Và đấy chính là nội dung ở trong suốt Ai Cập. 너희들 양이나 염소 중 한 마리를 너희들 준비해라. Đức Trời nói với dân sự Israel rằng mỗi gia đình cho các con hãy chuẩn bị một con chiên. 그리고 1월 14일이 되거든요. 그 양이나 염소를 잡아라, 죽여라. Và đến ngày 14 tháng này thì hãy giết một con chiên. 그리고 그 짐승을 죽이면 피가 나오잖아요. 피. Và khi mà giết con động vật đó thì sẽ 그 피를 좌우 문을 받치고 있는 이 기둥과 문 중앙에 이렇게 발라라. Và Đức Trời nói rằng hãy lấy huyết của con động vật đó rồi bôi lên trước cửa nhà. 피를 발라라. Hãy bôi lên trước cửa nhà. 왜? Tại sao ạ? 하나님이 이 나라를 심판할 때 이 피를 바른 집은 심판하지 않겠다 그랬습니다. Và ở đây Đức Trời nói rằng khi mà Đức Trời phán xét ở đây thì khi mà nhìn thấy nhà nào có huyết của con chiên ở trên cửa thì sẽ không phán xét nhà đó. 이 성경 다시 읽겠습니다. 같이 Chúng 읽겠습니다. ta cùng đọc đây ạ. Đêm ấy ta sẽ giết tất Ai Cập, hành hạ tất cả người lòng của Ai Cập, cả luyện súc vật, ta sẽ phán xét tất cả thân của Ai Cập. Vì ta là Đức Giê-hô-va, máu bôi trên nhà các con đang ngủ sẽ là dấu hiệu cho các con. Khi ta hành hạ Ai Cập, cái máu đó thì ta sẽ lướt qua và sẽ không có tai nạn nào giáng xuống với các con. 자, 이스라엘 민족에게 하나님께서 피할 수 있는 방법을 알려 Và Đức 주셨는데 Trời đã cho dân sự Israel phương pháp để có thể tránh khỏi lễ vượt qua đó. 너희들 사는 집에 피를 발라놓으면은 하나님께서 이 세상을 심판할 때 피를 바른 집은
심판하지 않겠다 그렇게 약속하신 Và Đức 거예요. Trời đã hứa rằng khi mà ta phán xét ở trên thế gian này thì ta sẽ không phán xét những nhà nào mà có huyết bôi trên cửa. 예, 이 5집이 있습니다. Có khoảng 5 nhà 예. 다 장자들이 다 삽니다. và 다 trong 살아요. nhà này đó tất 장자들이 cả đều 많습니다. có con trưởng, đều có 자, trưởng. 그런데 여기 있는 사람은 목사입니다. 목사. Và cái nhà ở đây đó là nhà mục sư, 여기 있는 사람은 도둑입니다. nhà ở đây là nhà của một người ăn trộm. 자, 하나님이 이제 심판을 합니다. Và bây giờ Đức Trời phán xét. 여기 장자가 죽었습니다. 으아! 죽었습니다. Đến nhà thứ nhất không có huyết nên là con trưởng. 하나님 그 다음 집을 치러 딱 봤더니 이 집에 뭐가 있어요? Và sau khi đến nhà thứ hai, nhà này có gì ạ? 피가 있잖아요. Có huyết ở trước cửa đúng không? 그러면 하나님이 이 집을 넘어가는 거예요. Vì thế là Đức Trời sẽ đi qua nhà đó. 딱 봤는데 이 집이 목사가 있습니다. Và đi đến nhà thứ ba, nhà mục sư, 착한 사람입니다. người rất là tốt. 착한 일 많이 하고 나쁘진 않은 Mục sư 사람입니다. người là người rất là 근데, tốt. 근데 처다드립니다. Và nhà đó không có con trưởng. 그래서 죽을 거야, 안 죽을 거야? Nhưng mà cái nhà con trưởng ở nhà đó cũng phải chết thôi. 으아! Vẫn phải 죽었습니다. chết. 도둑인데 안 죽었어요. Nhưng mà nhà của người ăn trộm kia cũng phải chết. 그리고 또 다음 치려고 했더니 여기 뭐가 있어요? Và sau khi đến nhà thì 내가 피를 볼 때 너희를 넘어가리라. nhà thứ tư thì có máu ở trước cửa nhà không phải chết. Qua nhà này. 비명 소리가 세 집에서 들렸습니다. Và ở đây là 3 nhà phải chết vì không có máu ở trên huyết ở trên cửa. 하나님은 이 사람이 무슨 사람이냐, 네가 도둑이냐, 목사냐 이런 걸 본 게 아니라고. Đức Trời không nhìn vào cái nhà đó là nhà của người ăn trộm hay nhà. 하나님이 뭘 보셨습니까? Và Đức Trời nhìn vào điều gì ạ? 피를 봤습니다. Nhìn vào máu. 피가 발렸나 안 발렸나? Nhà nào bôi máu hay là không bôi máu? 왜 이 사람은 피를 발랐을까요? Tại sao những nhà này lại không bôi máu? 왜 발랐을까요? Tại sao những nhà này bôi máu? 하나님이 피를 바르면 내가 재앙을 내리지 않겠다. 피를 바르면 내가 넘어가리라 라고 하는 그 말씀을 믿은 거예요. 피를 바르면 넘어가리라. 그 말씀을 믿었기 때문에 짐승을 잡아서 피를 발랐죠. Những nhà mà bôi máu là bởi vì tin vào lời của Đức Trời rằng nếu như nhà của người bôi máu thì ta sẽ đi qua và không phán xét nhà đó. 만약에 하나님의 그 약속을 믿지 않았다면은 Và nếu như mà không đi tin lời của Đức Trời, lời hứa của Đức Trời. 아 어떻게 짐승 잡아서 피 바른다고 재앙이 넘어가? 아이 말도 안 돼. 난 이해가 안 돼. 그래서 안 바른 사람은 어떻게 됐어요? 다 죽었어요. Làm gì có chuyện nếu mà những người đó không tin và nói rằng làm gì có chuyện dùng huyết của con động vật và bôi lên nhà thì có thể không chịu phán xét. 피를 발랐다는 것은 하나님의 약속을 믿은 거예요. 약속을 믿은 겁니다. 하나님의 말씀을. Chúng ta chỉ cần tin vào lời của Đức Trời. 그래서 이 민족들은 피를 하나님이 내가 피를 볼 때 너희를 넘어가리라 그랬습니다. Và tất cả dân sự Israel thì tin vào lời của Đức Trời và đều bôi huyết lên nhà trước nhà. 그래서 이스라엘 민족들은 그 짐승의 피를 바르고 그리고 그 재앙을 면하게 됩니다. Và dân sự Israel tất cả đều vượt qua lễ vượt qua đó. 자, 이것은 하나님의 약속을 믿는 믿음입니다. Đây là sự tin tưởng vào lời hứa của Đức Trời. 그런데 저 피는 바로 먼 훗날 그래서 구약 성경에는 예수님이 오시기 전에 이걸 구약 성경이라고 합니다. Và cựu ước ở đây là trước khi Đức Chúa Giêsu đến thế gian. 구약 성경에는 사람이 죄를 짓게 되면 전부 짐승을 잡았습니다. Trong sách cựu ước có ghi chép rằng là nếu mà con người muốn xóa bỏ tội lỗi của mình hãy dùng huyết của con động vật. 그런데 그 짐승은 먼 훗날 하나님께서 이 땅에 보내주실 바로 구세주의 그림자였습니다. Nhưng mà thay cho con động vật đó đến thời Tân Ước thì Đức Trời sẽ gửi Chúa cứu thế đến thế gian. 먼 훗날 이 땅에 오실 구세주를 설명하는 겁니다. 설명하는 거예요. Và Đức Trời giải thích rằng Chúa cứu thế ở đây chính là thay thế cho những con động vật ở thời cựu ước đó. 먼 훗날 하나님께서 이 땅에 구세주를 보내주시는데 그 구세주는 마치 이 짐승처럼 양처럼 염소처럼 너희들 죄를 대신하고 그분이 피를 흘려서 죽어서 너희 죄를 갚아줄 것이다 라는 것을 상징적인 의미로 보여주는 겁니다. Và thời Tân Ước thì nói rằng là Đức Trời sẽ gửi Chúa cứu thế đến thế gian và thay thế cho chúng ta, thay thế cho con động vật ở thời cựu ước phải đổ huyết để chuộc mọi tội lỗi chúng ta. Và nếu chúng ta tin điều đó chúng ta có thể qua được. 이 출애굽기에 나와 있는 이 짐승은 바로 예수님을 얘기합니다. Và con động vật mà được nói ở thời cựu ước này đó chính là Đức Chúa Giêsu ở thời Tân Ước. 자, 우리 고린도 전서 5장 읽어보겠습니다. Chúng ta vào sách Cô-rinh-tô. Hãy làm sạch men cũ đi để anh em có thể trở thành một đống bột mới không men, nhưng anh thực sự là bánh không men. Vì đấng Christ trên con lễ vượt qua của chúng ta sẽ được dâng ngài sinh thế rồi. 예, 이렇게 재앙이 넘어가는 그날을 6월절이라고 합니다. Ở đây cái ngày thì chịu phán xét đó là 그 6월절에 그 사람들이 잡았던 그 짐승 그리고 그 문에다가 피를 발랐던 그 피는 바로
예수님이다 그렇게 얘기하는 거예요. Và đây là sang cái lễ vừa qua đấy mà khi chúng ta dùng viết con động vật để bôi lên trước cửa nhà thì đó chính là Đức Chúa Giêsu. 먼 훗날 예수님이 오셔서 그리고 그분이 피를 흘린 그 피를 통해서 하나님의 심판이 우리에게 넘어갈 거라는 것을 출애굽기에 있는 그 6월절 양을 통해서 보여준 거예요. 미리 보여주신 거예요. 미리. Và ở thời Tân Ước nói về Chúa cứu thế đến với thế gian, Đức Chúa Giêsu Christ phải đổ huyết thay cho tội lỗi chúng ta, thì đó chính là hình ảnh của con động vật ở thời Cựu Ước. 그래서 하나님께서는 이 짐승이 아닌 이제 실질적으로 정말로 이 땅에 예수님을 보내주셨습니다. Và cuối cùng thì Đức Chúa cũng trời cũng gửi đấng cứu thế đến với thế gian. 하나님께서 이 땅에 예수님을 보내주신 거예요. Đức Trời đã gửi Đức Chúa Giêsu Christ đến thế gian. 마치 그 옛날 한 마리 짐승이 사람의 죄를 대신하고 죽는 것처럼 우리의 죄를 대신하고 죽으시기 위해서 이 땅에 오신 겁니다. Và Đức Chúa Giêsu chính là hình bóng của những con động vật ngày xưa để đổ huyết để thay thế tội lỗi của người. 예, 우리가 같이 요한일서 3장입니다. 같이 읽겠습니다. Chúng ta đọc trong sách Giăng ạ. Nhưng anh hãy biết rằng Ngài đã hiện ra để các tội lỗi đi, trong Ngài không có tội lỗi nào cả. 예수님은 죄가 없는 분입니다. Đức Chúa Giêsu là người không có tội lỗi. 왜 예수님은 죄가 Tại 없을까요? sao Giêsu có tội lỗi? 예수님은 아버지가 없습니다. Bởi vì Đức Chúa Giêsu không có 처녀가 아이를 낳습니다. được sinh ra từ một người trinh nữ. 만일에 예수님도 아버지가 있다면 예수님도 아버지의 죄씨를 가지고 태어난 죄인일 겁니다. Và nếu như Đức Chúa Giêsu có ba thì Đức Chúa Giêsu cũng phải có tội lỗi bởi vì mang theo hạt giống tội 그러나 lỗi của ba. 예수님은 성령으로 잉태되시고 아버지가 없습니다. 처녀가 잉태를 Nhưng 했습니다. mà trong Kinh Thánh ghi chép rằng Đức Chúa Giêsu là người không có ba và được sinh ra từ một trinh nữ. 예수님에겐 죄가 없습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng không có tội lỗi. 그 죄 없는 예수님에게 하나님은 우리 죄를 그에게 대신 삼으셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã gửi Đức Chúa Giêsu đến thế gian để thay thế cho tội lỗi của chúng ta. 그 옛날에 사람이 죄를 짓게 되면은 Và ngày xưa thì con người nếu mà mắc phải 죄 tội lỗi 없는 한 마리 짐승이 대신 그 죄를 짊어지고 그리고 그 짐승이 대신 죽듯이 바로 예수님께서는 우리 죄를 대신 짊어지고 죽으러 이 땅에 오신 겁니다. và thời Cựu Ước thì khi mà con người mắc phải tội lỗi thì phải bắt một con chiên, một con động vật để thay thế tội lỗi cho mình. Nhưng mà thời Tân Ước thì người đó 자, 여러분 여기를 보세요. 여기를 봅시다. 네. các bạn nhìn lên đây. 자, 이것은 우리입니다. 우리. Và cái cốc này, 저와 cốc này là 여러분입니다. chúng tôi, là chúng ta. 저와 Tội lỗi của các 여러분들의 bạn 죄입니다. là tội lỗi của tôi, của 이 các 죄가 bạn. 있으면 저와 여러분들은 죽어야 되죠. Và nếu như có cái tội lỗi này thì tôi và các bạn thì phải 그런데 chết. 하나님께서 이 땅에 죄 없는 예수님을 보내주셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã gửi Đức Chúa Giêsu một đấng không có tội lỗi đến thế gian. 예수님은 죄가 없습니다. Giêsu là đấng không có tội lỗi. 그래서 하나님께서는 죄 없는 예수님을 보내주시고 그 예수님에게 저와 여러분들의 죄를 대신 이렇게 Đức Chúa 대신 Trời gửi 짊어지게 Đức Giêsu 하셨습니다. đến đấng không có tội lỗi đến thế gian và thay thế tội lỗi chúng ta bị đổ hết sang Đức Chúa Giêsu. 구약 시대에 죄 없는 한 마리 짐승이 사람의 죄를 대신하는 것처럼 Trong thời Cựu Ước thì nói rằng là chúng ta dùng huyết của con động vật để thay thế tội lỗi chúng ta. 저와 여러분들의 죄를 예수님에게 옮겼습니다. Và còn ở thời Tân Ước thì tội lỗi của tôi và của các bạn thì được Đức Chúa Giêsu cất giữ. 자, 잘 보세요. 이거 저와 여러분들의 죄였습니다. Và bây giờ là tôi và các bạn đây ạ. 누구한테 옮겼어요? Chúng ta đổ tội lỗi chúng ta lên cho ai ạ? 누구한테 옮겼어요? Chúng ta đổ tội lỗi chúng ta lên cho ai ạ? 그러면 이제 죽기는 여러분들이 죽어야 돼요. 예수님이 죽어야 Và 돼요. sau khi chúng ta đổ tội lỗi chúng ta lên cho Đức Chúa Giêsu thì chúng ta là người phải chết hay Đức Chúa Giêsu là người phải chết ạ? 예수가 죽어야 됩니다. Đức Chúa Giêsu là người phải chết ạ. 그래서 예수님께서는 우리 죄를 구원하러 오신 겁니다. Và Đức 해결하러. Chúa Giêsu đến thế gian là để cứu vớt tội lỗi của chúng ta. 이렇게 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc ở đây ạ. Đây là lời chắc chắn và hoàn toàn đáng tin cậy. Đấng Christ Giêsu đã đến trong thế gian để cứu vớt tội nhân. Trong những tội nhân đó, ta là người đứng đầu. 자, 예수님은 이 땅에 뭐하러 오셨습니까? Và Đức Giêsu đã nói chúng ta điều gì ạ? 예수님은 이 땅에 죄인을 구원하러 오셨습니다. Đức Giêsu đến thế gian để cứu vớt tội lỗi của chúng ta. 예수님께서 죄인을 구원하시려고 죄인 구원하시려고 어디 오셨다고요? Đức Chúa Giêsu là đấng không có tội lỗi và đến thế gian và đến từ đâu? 세상에 오셨습니다. Đến đâu ạ? Đến thế gian. 자, 저와 여러분들은 세상 밖에 있습니까? 세상 안에 있습니까? Tôi và các bạn thì ở ngoài thế gian, thì ở trong thế gian. 세상 안에 있습니다. Ở trong thế gian đúng không ạ? 이 세상이라고 하는 시간은 누군지 모르지만 아담부터 시작해서 누군지 모르지만 맨 마지막에 이 세상에 태어난 모든 사람이 다 포함되어 있는 것이 세상입니다. Và thế gian ở đây là từ thời Adam rồi nó bắt đầu thế gian này cho đến kết thúc
세상에 태어나셨죠? Và các bạn một ngày nọ thì bạn được sinh ra trên thế gian này đúng không? 세상에 태어나셨죠? Các bạn đã sinh ra trên thế gian này. 그리고 지금까지 사셨죠? Các bạn đã sống ở trên thế gian này. 자, 여러분들은 세상에서 태어나서 세상에서 지금까지 Các 살았습니다. bạn được sinh ra trên 여러분들이 thế gian 세상을 và sống 떠날 ở 때도 thế 어디서 gian. 떠날까요? Và sau khi các bạn chết đi 여러분들의 미래도 세상 안에서 포함되어 있습니다. và sau khi các bạn chết đi thì tương lai của bạn vẫn bao hàm trong thời gian. 자, 이 세상이라고 하는 시간은 내가 태어나서부터 죽을 때까지가 다 포함되어 있는 것이 세상입니다. Và thế gian ở đây là từ khi chúng ta sinh ra cho đến khi chúng ta chết đi. 여러분들, 내가 태어나서부터 오늘까지만 들어가 있을까요? 아니면 내가 죽을 때까지 다 들어갔을까요? Và thế gian ở đây là gì? Là từ khi chúng ta sinh ra cho đến ngày chúng ta đang sống thôi hay là đến tận khi chúng ta chết? 오늘까지만 들어갔어요? 앞으로 내가 죽는 날까지 다 들어갔어요, 세상 안에. Và thế gian này chỉ đến ngày chúng ta đang đến ngày hôm nay thôi hay là đến tận khi Chưa. chúng ta chết đi? 나하고 눈이 마주쳤어, 쭉이. 근데 오늘까지만 들어갔으니까 죽을 때까지 들어갔으니까. Và thế gian thì là chỉ đến ngày hôm nay thôi hay là đến tận khi chúng ta chết đi? 죽을 때까지. 잘하네. 우리 저 부인 친구는 어떻게 생각해요? 부인 Bạn của 친구. Quỳnh. 예. 오늘까지 내가 태어나서부터 오늘까지만 들어갔어요? 아니면 죽을 때까지 다 들어갔어요? Thế gian là từ khi em sinh ra cho đến ngày hôm nay thôi hay là cho đến khi em chết đi? 죽을 때까지.